Tháng 8 này có vẻ khá nhộn nhịp với game thủ. Game mới thì liên tục xuất hiện, game cũ thì nhất quyết không chịu nghỉ hưu, còn cộng đồng thì vẫn miệt mài tranh luận xem game nào mới thực sự đáng chơi. Vì vậy, hôm nay tôi sẽ không xếp hạng game theo thể loại hay đổ họa, mà gom lại 10 tựa game PC và mobile đang được tìm kiếm, đưa tin và bàn luận nhiều nhất ở trong nửa đầu tháng 8 năm 2026. Có game mới ra mắt, có game đã vài năm tuổi nhưng vẫn biết cách làm mới mình. Và liệu rằng thứ hạng lần này có giống như những gì mà anh em đang nghĩ? Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Mở đầu danh sách là một cái tên khá đặc biệt, GTA 6. Đặc biệt ở chỗ, game còn chưa ra mắt nhưng độ hot thì đã đủ sức khiến nhiều tựa game đang phát hành phải dè chừng. Trong nửa đầu tháng 8, GTA 6 tiếp tục được quan tâm mạnh khi Take-Two cho biết nhu cầu đặt trước của tựa game đã ở mức chưa từng có tiền lệ, đồng thời vẫn giữ kế hoạch phát triển vào tháng 11 năm 2026. Nhưng thứ khiến cho cộng đồng game thủ không ngừng tìm kiếm lại nằm ở những gì mà Rockstar chưa chịu nói. GTA Online sẽ thay đổi như thế nào? Vice City sẽ rộng lớn đến đâu? Và liệu Rockstar có giấu những gì trước ngày phát hành? Chỉ cần Rockstar tung thêm một đoạn trailer hay vài thông tin mới, cộng đồng gần như chắc chắn lại có thêm một đợt soi tầng khung hình. Vì vậy, dù chưa ra mắt, GTA 6 vẫn xứng đáng có mặt trong top 10 lần này. Ở vị trí số 9 là một cái tên mà tôi nghĩ fan của From Software nghe đến sẽ kiểu lại là ông này. Đó chính là The Dust Blood. Đây là game multiplayer mới của From Software, độc quyền ở trên Nintendo Switch 2. Và lý do nó bất ngờ được cộng đồng chú ý trở lại ở trong tháng 8 này nằm ở Closed Network Test, diễn ra từ ngày 21 đến 23 tháng 8. Đợt test sẽ cho tối đa 8 người cùng tham gia một trận đấu, chủ yếu để kiểm tra server, multiplayer và cân bằng gameplay trước khi game ra mắt chính thức. Nhưng cái hay là From Software vẫn khá kín tiếng. Thông tin ít, gameplay chưa lộ nhiều, ngày phát hành cũng chưa chốt. Mà anh em biết rồi đấy, studio càng không nói thì cộng đồng càng tự viết tiểu thuyết. 8 người cùng một trận, multiplayer là trọng tâm, nhưng cảm giác chiến đấu vẫn mang màu sắc rất From Software. Và câu hỏi hiện tại là The Dust Plus sẽ là một bước tiến mới của From Software hay họ đang thử một công thức hoàn toàn khác? Tựa game tiếp theo là Nioh 3. Và đây là một trong những game chứng minh rất rõ ràng, ra mắt rồi chứ có nghĩa là hết chuyện để nói. Nioh 3 mới phát hành đầu năm nay nhưng đến tháng 8, cộng đồng lại có lý do để quay lại game khi DLC đầu tiên Hell Rising chuẩn bị ra mắt vào ngày 19 tháng 8 ở trên PS5 và PC. DLC này không phải kiểu thêm vài nhiệm vụ rồi thôi. Anh em sẽ có map Edo thời Keion, kẻ địch và boss mới, Guardian Spirit, kỹ năng, Ninjutsu, Onmyo Magic cùng một độ khó mới dành cho những người đã chinh phục game ở mức trước đó. Đáng chú ý nhất là Hoko and Shield, vừa công khiên vừa phòng thủ, vừa dùng thương tấn công, thậm chí còn có cả những pha ném khiên. Gameplay của vũ khí mới cũng vừa được hé lộ và chắc chắn sẽ khiến dân thích build bắt đầu phải tính lại cách chơi. Nioh 3 mà anh em tưởng đã build xong rồi thì xin lỗi, bảng build lại có việc. Hell Rising sẽ phát hành vào ngày 19 tháng 8 và đó là lý do khiến cho Nioh 3 đang nóng trở lại ngay giữa tháng này. Nếu phải chọn một thương hiệu kinh dị có khả năng giữ sự chú ý cực lâu thì Resident Evil chắc chắn nằm trong nhóm đầu tiên. Và Requiem chính là ví dụ khá rõ cho điều đó. Game đã ra mắt từ tháng 2 nhưng đến tháng 8 vẫn liên tục được cộng đồng nhắc tới. Thậm chí Requiem đã vượt 6 triệu bản bán ra, trở thành phần Resident Evil đạt cột mốc này nhanh nhất trong lịch sử series. Nhưng doanh số không phải lý do duy nhất khiến cho game còn nóng. Capcom đã liên tục bổ sung nội dung sau launch, trong khi cộng đồng bắt đầu bàn tán về khả năng xuất hiện của những nhân vật mới, DLC và những nội dung có thể mở rộng ở trong tương lai. Đặc biệt, cuối tháng 8 này, Leon và Grace sẽ xuất hiện tại Gamescom. Sự chú ý dành cho Requiem tiếp tục được kéo dài. Tôi nghĩ đây mới là điểm đáng nể của Resident Evil. Game có thể phá đảo, nhưng câu chuyện của nó thì chưa chắc đã kết thúc. Và đó là lý do Requiem vẫn có một vị trí ở trong top 10 tháng này. Có lẽ ít studio nào khiến cho người ta tò mò hơn khi nói lần này chúng tôi sẽ không làm Pokemon. Và đó chính xác là câu chuyện của Beast of Reincarnation, game mới của Game Freak Studio mà nhắc tới chắc chắn anh em sẽ thường nghĩ đến Pikachu, chứ hiếm khi nào nghĩ đến một action RPG hậu tận thế. Game đã ra mắt chính thức đầu tháng 8, đưa anh em vào một Nhật Bản năm 4026, nơi Emma chiến đấu cùng với chú chó Ku trong một thế giới vừa hoang tàn vừa cực kỳ đẹp mắt. Game kết hợp combat thời gian thực với các yếu tố chiến thuật được phát hành ở trên PC, PS5 và Xbox. Nhưng điều khiến Beast of Reincarnation nóng lên có nằm ở phản ứng sau launch. Cộng đồng có khá nhiều ý kiến trái chiều về camera, như kể chuyện, boss và hiệu năng. Và Game Freak đã phản hồi rất nhanh bằng bản cập nhật đầu tiên, chỉnh camera, pacing câu chuyện, UI, cân bằng boss cùng hàng loạt lỗi khác. Tôi nghĩ đây mới là phần đáng theo dõi. Game Freak đang thử bước ra khỏi cái bóng Pokemon và anh em cùng chờ đợi xem họ có làm được hay không.
Nói đến game mới, có một chuyện khá là thú vị. Ra mắt được chú ý đã khó, nhưng giữ được cộng đồng nói về mình còn khó hơn. Và Marvel Capcom Fighting Soul đang rơi đúng vào trường hợp như này. Sau Beast of Reincarnation, chúng ta lại có một tân binh khác vừa bước vào cuộc chơi ở trong tháng 8. Lần này là sự kết hợp giữa Marvel và Arc System Works, cha đẻ của những tựa game đối kháng rất nổi tiếng. Game ra mắt ngày 6 tháng 8 ở trên PC và PS5 với lối chơi 4 vs 4, 20 nhân vật Marvel và hệ thống chiến đấu được thiết kế để người mới cũng có thể nhập cuộc khá nhanh. Gameplay thì đang nhận được khá nhiều lời khen. Nhưng mà anh em biết rồi đấy, game càng được chú trọng, cộng đồng soi càng kỹ. Bản PC ban đầu đã gặp rất nhiều vấn đề về frame drop và hiệu năng, thậm chí còn kéo theo tranh luận với nhiều yêu cầu đăng nhập PSN. Arc System Works sau đó đã tung ra bản cập nhật cải thiện hiệu năng và độ ổn định. Thế nên, Capcom đã có một câu hỏi rất rõ. Marvel đã có, Arc System Works cũng có. Giờ game có đủ sức giữ người chơi ở lại hay không? Marvel Capcom vừa cho chúng ta thấy một điều, ra mắt được chú ý mới chỉ là bước đầu, giữ được người chơi mới là bài toán khó. Và có một game đã phải làm bài toán đó ngay trong tháng 8 này, Mistfall Hunter. Tựa game này kết hợp Soulslike với Extraction RPG, nghe qua đã thấy hơi tham vọng. Nhưng bất ngờ là nó thực sự tạo được tiếng vang rất nhanh. Chỉ trong thời gian ngắn sau khi ra mắt, Bearing Game đã công bố có hơn 1 triệu người chơi tham gia vào thế giới Graveridge. Game cũng lọt vào nhóm có doanh thu cao nhất ở trên Steam cuối tháng 7 đầu tháng 8, với peak người chơi đồng thời lớn hơn 44.000. Nhưng đây mới là phần đáng nói. 1 triệu người chơi không đồng nghĩa với 1 triệu người ở lại. Cộng đồng vẫn phàn nàn rất nhiều về performance, lag, rubber banding và một số vấn đề về matchmaking. Thậm chí chỉ vài ngày trước, người chơi vẫn đang tranh luận khá gay gắt về tình trạng rollback giúp ping rất thấp. Và phía nhà phát triển cũng không ngồi im. Season 1 đã được triển khai với difficulty mới, solo mode trong một số nhiệm vụ, seasonal content và rất nhiều thay đổi dựa trên feedback cộng đồng. Đặc biệt, server OCE dự kiến được mở cuối tháng 8 sau khi cộng đồng bỏ phiếu yêu cầu. Nói ngắn gọn, Mistfall Hunter đã chứng minh nó được sức kéo người chơi vào. Giờ bài kiểm tra thực sự là họ sẽ ở lại được bao lâu. Có những game mới ra mắt đã khiến cho người ta tò mò. Nhưng cũng có những tựa game chỉ cần nhìn vào cái tên thôi để khiến cho cộng đồng Việt Nam phải chú ý hơn bình thường. Hell Let Loose Việt Nam là một trường hợp như vậy. Game chính thức ra mắt vào ngày 13 tháng 8, đúng vào thời điểm chúng ta đang nói tới. Và trước đó đã có hơn 350.000 người chơi đã tham gia Open Beta. Đáng chú ý là sau đợt thử nghiệm, đội ngũ phát triển đã quyết định lùi ngay phát hành để tiếp tục cải thiện hiệu năng, độ ổn định và gameplay dựa trên phản hồi từ cộng đồng. Và giờ game đã thực sự lên sóng. Điểm khiến cho Hell Let Loose Việt Nam khác biệt nằm ở quy mô. Đây không phải kiểu FPS vào trận, thấy địch rồi ai bắn nhanh người đó thắng. Game hỗ trợ những trận đấu 50 vs 50 với 6 bản đồ lớn, 17 vai trò chuyên biệt, cùng hệ thống ngầm, trực thăng, tàu tuần tra và vũ khí lấy cảm hứng từ chiến tranh Việt Nam. Nhưng điều khiến tôi tò mò lúc này lại là 350.000 người đã thử chơi game ở trong beta. Vậy sau ngày launch còn bao nhiêu người sẽ ở lại? Bởi một game chiến tranh multiplayer muốn sống lâu thì không chỉ cần map đẹp hay súng nhiều. Nó cần một cộng đồng đủ đông để mỗi lần vào trận có cảm giác chiến tranh thật sự đang diễn ra. Và nếu Hell Let Loose Việt Nam làm được điều đó, đây có thể là một trong những bất ngờ thú vị nhất của tháng 8. Còn bây giờ, hai cái tên cuối cùng mới thực sự đáng để tôi và anh em bàn kỹ. Có những game càng ra lâu thì càng ít người nói tới. Nhưng Delta Force lại đang đi hướng ngược lại. Một cái tên đã từng được kỳ vọng trở thành đối thủ của Battlefield. Game vẫn liên tục tìm cách giữ chân cộng đồng bằng các mùa nội dung, sự kiện và những bản cập nhật mới. Ngay trong tháng 8, Delta Force đang có Jingle Edition Collaboration, cho phép người chơi tham gia cả Warfare lẫn Operation để nhận phần thưởng và một Legendary Operation miễn phí. Esports của game cũng chưa hề nguội. Giải Delta Force Rise Series 2026 vẫn đang diễn ra ở trong tháng 8 với các đội tuyển cạnh tranh suốt vòng chung kết toàn cầu. Nhưng thú vị nhất lại nằm ở phía cộng đồng. Một số người chơi phàn nàn về matchmaking, bot và thời gian chờ ở một số mode. Có người thậm chí phải đổi khu vực server thì mới tìm được trận nhanh hơn. Vậy Delta Force đang hot vì game thực sự đang phát triển mạnh, hay vì cộng đồng đang cố tìm cách để game đừng nguội đi? Tôi nghĩ chính câu hỏi này khiến cho Delta Force đáng để theo dõi. Bởi dù còn tranh luận, người chơi vẫn đang nói về nó, vẫn đang chơi, vẫn đang đòi nhà phát triển sửa game. Và với một game live service, đôi khi việc cộng đồng chịu khó can nhằn cũng là một tín hiệu rất đáng mừng. Nhưng nếu anh em nghĩ top 2 đã đủ bất ngờ, vị trí số 1 mới là cái tên khiến cho tôi cảm thấy thú vị nhất ở trong danh sách này. Và cuối cùng, cái tên đứng đầu danh sách lần này đã là một tựa game mà tôi nghĩ anh em chẳng hề xa lạ, PUBG Mobile. Nghe đến đây, có thể anh em nghĩ PUBG Mobile thì có gì mà bất ngờ? Game này hot bao nhiêu năm rồi? Đúng. Nhưng chính chuyện một game đã ra mắt nhiều năm vẫn liên tục tìm được lý do để người chơi quay lại mới là điều đáng để nói. Nửa đầu tháng 8,
PUBG Mobile đang có một trong những đợt nội dung được đánh giá chú ý nhất của mùa hè với Spider-Man Brand New Day. Sự kiện bắt đầu từ 30 tháng 7, đưa hẳn một khu vực mới mang phong cách Spider-Man vào game, cùng khả năng đu tơ, leo tường, Spider-Sense và những tương tác lấy cảm hứng từ bộ phim. Nhưng PUBG Mobile không dừng lại ở Spider-Man. Ngay nửa đầu tháng 8, game còn tung Groove and Xui đi kèm hệ thống Xui 3 dạng nâng cấp mới. Và đến ngày 12 tháng 8, game vẫn liên tục tung patch sửa các lỗi liên quan đến Spider-Man Team 1, Xui và nhiều nội dung khác. Đây mới là điểm khiến tôi thấy PUBG Mobile đáng để đứng đầu. Game cũ, nhưng cách làm nội dung thì không chịu cũ. Anh em có thể không thích Xui, có thể chê collab này hay collab kia. Thậm chí vào Reddit còn thấy người chơi tranh luận xem skin này có đáng tiền hay không. Nhưng cuối cùng, anh em vẫn đang nói về PUBG Mobile. Và với một tựa game live service được cộng đồng bàn luận liên tục sau nhiều năm, có lẽ chính là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy nó vẫn chưa chịu nhường sân. Spider-Man chỉ là lý do mới nhất, còn khả năng giữ người chơi quay lại mới là thứ đưa PUBG Mobile lên vị trí số 1 lần này. Vậy là tôi và anh em vừa đi qua 10 cái tên đáng chú ý nhất ở trong nửa đầu tháng 8. Điều tôi thấy thú vị nhất không phải game nào đứng số 1, mà là việc những tựa game ra mắt đã từ lâu vẫn liên tục tìm được cách để làm mới mình, trong khi những cái tên mới lại đang phải rất nhanh chóng để chứng minh rằng mình xứng đáng được ở lại. Cá nhân tôi khá bất ngờ với Mist4 Hunter và Hell Let's Loose Việt Nam. Còn PUBG Mobile thì đúng kiểu tổng hết bài rồi mà vẫn còn bài. Còn anh em thì sao? Video tiếp theo, anh em muốn tôi đào sâu vào top game nào? Hay thử một chủ đề hoàn toàn khác? Cứ để lại một cái tên hoặc một chủ đề ở phần bình luận. Biết đâu video tiếp theo chính là thứ anh em vừa yêu cầu.